Chở nó làm. Ủa em vừa chạy em vừa chở làm được không? Được, nó làm chắc được. Rồi vậy em chở luôn đi. Rồi thôi vậy thôi em chở cái lai đi. Em chở lai nha. Chở cái lai muốn lớn sao? Rồi xong. Kính chào quý vị các bạn. Đây là hình ảnh hậu trường của chương trình quà tặng bất ngờ cùng Coleman. Và hôm nay thì ekip mình đang bây giờ là còn 15 phút nữa là đúng 5 giờ là sẽ diễn ra chương trình quà tặng bất ngờ. Ở nơi đây là quảng trường Lâm Viên, một cái quảng trường lớn nhất ở trung tâm thành phố Đà Lạt, và đối diện bên kia là hồ Thanh Thủy. Nếu mình nhớ không lầm, đã lâu lắm rồi, ngày xưa là mình đã từng là làm việc ở bên quán cà phê Thanh Thủy ngày xưa cách đây mấy chục năm. Bây giờ thì cả ekip đang chuẩn bị để thực hiện một cái màn mở đầu rất là thú vị. Quý vị các bạn đón xem nhé. Xe đang tới, xe đang tới. Của Đà Lạt yêu cầu người dân và du khách khi ra đường phải đeo khẩu trang mọi lúc mọi nơi để bảo vệ chính mình và cộng đồng. Bấm. Dạ. Kính thưa quý vị các bạn, rồi cái mùi thối thối, cái mùi cứt ngựa quá. Bây giờ thì mà đoàn mình về ekip mình di chuyển qua, ở đây là từ nãy di chuyển từ đầu hồ Xuân Hương, xin lỗi quý vị các bạn, nãy mình nói lộn là hồ Thanh Thủy, không phải là quán cà phê Thanh Thủy thì đúng hơn. Nãy là từ hồ Xuân Hương xuất phát từ trước cái quảng trường Lâm Viên, bây giờ mình di chuyển qua vườn hoa thành phố Đà Lạt để có một cái phần mở đầu rồi cho nó vui vui cho chương trình quà tặng bất ngờ. Và đây là cũng là trải nghiệm đầu đời của Coleman luôn, gần 60 tuổi mới có một cái trải nghiệm này. Mọi người biết là trải nghiệm gì không? Hãy chờ xem. Tôi cũng hồi hộp lắm. Nhiều khi cái lúc mà còn nhỏ đó thì cái gì cũng sợ hết, tự nhiên cái càng lúc càng về già cái hết sợ luôn. Téo thật chứ. Hồi xưa mà nghĩ tới chuyện mà leo lên lưng ngựa là sợ lắm. Còn giờ tự nhiên già lại muốn leo lên lưng ngựa. Dạ. Chào anh tên gì anh? Dạ Dũng. Anh Dũng, dạ. Ồ. Dạ gặp em lần hả, mà em đâu có lên cưỡi ngựa bao giờ đâu. Dạ. Em này mấy tuổi vậy anh? Dạ 5 tuổi rưỡi. Ồ, 5 tuổi rưỡi. Hèn chi nãy mình nghe cái mùi, hóa ra là... Tức là cái mùi ngựa nó hơi hôi vậy hả anh? Nó hơi nặng mùi vậy hả? Không, mới dắt qua nó một vòng rồi quay lại đó. Dạ, ok, rồi, trời ơi. Là giờ cởi đi luôn rồi luôn hả anh? Được, cái cởi thì sao anh? Giờ cởi là cô phải là kéo dây phải, cô trái kéo dây trái, giật 2 giây, thả nhà ra là nó đi, ngừng là kìm 2 giây lui. Rồi, anh nói lại từ từ em nghe không kịp. Dạ. Cái này chức năng của cởi nó là dùng bằng dây cương này. Dạ. Rồi cô phải là kéo dây phải. Qua phải qua trái chứ? Qua trái là kéo dây trái. Dạ. Cô phải là kéo dây phải. Rồi. Giật 2 giây đều, thả là lỏng là nó đi. Dạ. Còn ngừng là kéo ghim 2 giây lui luôn. Và phía sau mình là ngừng luôn. Còn kéo lỏng là cứ nhẹ nhẹ vậy là nó đi. Dạ. Nhẹ thả nhẹ là rồi, trái. Rồi vậy là mình cứ giờ mình quẹo trái thôi. Dạ. Rồi ok anh. Ủa anh, cái này mình cho thuê theo tiếng hay là sao anh? Nếu mà 1 tiếng bao nhiêu anh? 1 tiếng 600 ngàn quý vị các bạn thân mến, 1 tiếng 600 ngàn. Vui chứ bộ. Mà 1 tiếng đi là lâu lắm á, ở đây mà từ đây đi qua bên kia là chắc là đi chừng 15 phút không anh? Dạ. Từ đây mà đi qua bên chỗ quảng đường Lâm Viên mất bao nhiêu? Hơn nửa tiếng chứ. Hơn nửa tiếng hả? Dạ. Ồ, vậy cái livestream này hết nửa tiếng cưỡi ngựa. Rồi, lên thử. Cho anh từ leo lên nha, anh bỏ chân qua đây, đứng sát vô. Trời ơi. Đứng sát vô nữa. Em đứng sát vô nữa. Rồi, chân trái qua đây. Gì nó rùng mình thấy ớn vậy trời. Còn không anh ấy để lấy ghế cho anh lên. Rồi tay vịn đây. Phóng lên. 1, 2, 3. Wow. Ồ, leo lên thì dễ mà leo xuống không biết leo làm sao luôn á. Xuống dễ hơn nữa. Ồ vậy hả, rồi. Cái chân gân này công dụng của nó là anh đập căng 2 chân gân là nó giữ thăng bằng trên con ngựa lúc mình đi. Đập căng 2 chân á hả anh? Dạ, đập căng cái này. Dạ. Nó giữ thăng bằng. Tôi nghĩ chắc 10.000 người coi livestream. Mẹ ơi, từ nhỏ lớn cho lần đầu tiên luôn. Phải là cái dây phải trái, cái dây trái. Dạ rồi.
Dạ rồi. Giờ đi vòng đây mình không thể. Rồi đi. Giật đi, giật đều 2 giây. Rồi. Mạnh lên nào đó. Tôi quy định phải A là 1 thì 2 điều định trong 17 năm 2000. Về quy định của tài khoản Ơi ơi ơi. Mẹ ơi. Cho đều đồng. Ồ nó. Ồ. Quýu lắm luôn á, thiệt luôn. Làm bộ cái mặt tỉnh tỉnh đi chứ mà khớp. Ôi. Dạ. Rồi quay lại con. Ok rồi. Mình đi nhanh. Chắc là mình. Dạ vâng. Rồi ngừng cái đó là kéo 2 giây. Rồi còn ở đâu chạy thì kéo mạnh, lắc cái nó đi phải không anh? À. Đi đi cưng. Giờ mình đi dọc theo đường này qua quãng đường Long Biên phải không? Dạ, đi đường nào anh? Đi đường nào? Đường nào gần? Dạ đường nào kìa. Dạ đúng rồi. Khoan, đi lẹ khoan. Mình quýu quá, mình không có dám giật mạnh đó không? Ủa đi lên lề luôn hả? Ủa sao nó đi được ta? Ồ ghê vậy. Cái chân tốt. Xa đi, xa ra. Dạ. Dư Hoa Đa bị. Ông kính sáng không á. Ông kính sáng nó quá nó sợ đó. Nó đi từ từ thôi. Có cần nên mạo hiểm gì không? Dạ. Ông kính sáng quá, lùi ra xa đi. Để ở chừng ta lọt dưới đó Quang ơi. Dạ rồi cứ đi tự nhiên nha em. Em Lan. Dạ. Rồi thôi em lên xe đi. Dạ. Nó tập thể dục mình cũng quýu lắm luôn á. Mimosa từ đâu em tới, Mimosa từ đâu em tới đất này. Đà Lạt đồi núi chập trùng, Đà Lạt trời mây nước mênh mông. Chậm chậm thôi. Ê. Bắt đầu kè ngang đi gần quá tung em giờ. Giống cá bồi không bà con cô bác? Cáo 5 viên nha. Nửa tiếng nữa có là em cởi ngựa ra tới nha. Ôi xa lắm nha các bạn ơi. Thôi chứ anh nghĩ kêu xe hơi lên đi được rồi đó. Ê, chậm chậm lại con. Ok.
Quá hóa, có chân đụng cột, có chân đụng cột. Đẹp quá, cả phong cảnh hữu tình quá đi. Trời ơi, chiều mà cưỡi ngựa đi một vòng Hồ Xuân Hương ơi. Chữa một vòng đi Hồ Xuân Hương ngày sướng biết chết luôn. Lần đầu tiên cảm giác được leo lên con ngựa cởi nó quýu gì đâu á. Cởi chậm bình thường. Dạ. Quẹo quẹo đây. Wow. Ơi. Từ từ em ơi. Ơi. Đừng. Dạ để rút ngắn thời gian quay thôi quý vị các bạn thân mến. À quay hồ cho đẹp hả? Rồi đi đoàn nữa. Cứ kêu xe chạy lên đầu kia đón anh đi. Chậm lại con. Ôi nó đứng lại luôn hay không? Có chừng nha, có chừng cái ơi. Rồi, thôi tạm dừng đây đi con ơi. Ồ, đã biết liền, hay quá. Ồ, sao nó gật nó chào hả? Tưởng nó gật nó chào chứ, dễ thương quá. Ồ, nó ngứa miệng hay sao? Xe hơi chạy lên chưa? Dạ. Thôi, đừng thở làm. Không cởi lên nó luôn à? Dạ. Dạ nó dài quá, thời giờ quay dài quá. Rồi cảm ơn em nha. Nó tên gì mà nó có tên không? Thiên Kim. Rồi cảm ơn Thiên Kim nha. Cảm ơn Thiên Kim nha. Ok. Thiên Kim 5 tuổi rưỡi, cảm ơn Thiên Kim nha. Bây giờ leo xuống dễ không anh? Cứ đạp luôn. Dạ. Anh bỏ cái chân kia ra. Dạ. Anh chắc cái này. Rồi. Anh hắt cái chân ra mông con ngựa. Dạ. Rồi anh ghim xuống nhẹ từ từ, anh đừng có nhả xuống mạnh là nó ê chân. Dạ. Đó, xuống từ từ xuống. Đó. Rồi. Ồ wow. Nắm khớp đây quay là anh này. Dạ, chụp tấm hình đúng không? Dạ. Đúng. Cầm súng không? Dạ chơi luôn. Đây, chơi luôn. Đây. Rồi, 1, 2, 3, 2, 3. Đó. Đây app Đà Lạt City để ứng dụng nó hỗ trợ du lịch Đà Lạt nha. Chỉ cần tải cái ứng dụng Đà Lạt City thôi. Đó rồi là trong đó người ta hướng dẫn là có thể chúng ta sẽ có rất nhiều thông tin cập nhật các địa điểm nè, ăn uống rồi vui chơi rồi rất là nhiều thứ. Đó, rất là đơn giản. Cài cái app thì quý vị các bạn biết rồi, chỉ cần vào search trên cái App Store đó, search cái chữ Đà Lạt City rồi. Rồi còn một cái app khác nữa là app Đà Lạt trực tuyến eGolf Connect. Thì cái app này rất là hay, là phản ánh với chính quyền nếu như có những cái tình trạng gì đó lừa đảo hay là lợi dụng hay là kẻ gian vân vân. Rồi cái thứ hai là bốc số một cửa trực tuyến, theo dõi số tự một cửa. Rồi có hai cái app ở Đà Lạt mà quý vị các bạn mình nên đến đây và hai cái app này là do Ủy ban nhân thành phố Đà Lạt triển khai, Đà Lạt City và Đà Lạt trực tuyến, đúng không? Đà Lạt City và Đà Lạt trực tuyến. Rồi quý vị các bạn rất là dễ luôn. Khi mà đi du lịch Đà Lạt, quý vị các bạn cần thông tin chỉ cần tải hai cái app này thôi, Đà Lạt City hoặc Đà Lạt trực tuyến. Đó, có đầy đủ thông tin để cho quý vị các bạn tham khảo. Mình nghĩ là hai cái ứng dụng này thú vị, mình sẽ cài. Nãy thì có một bạn đưa mà mình cũng không biết là cái gì, cuối cùng nãy giờ móc ra mình dò mình mới thấy là ồ cái này hay nha. Đây cũng là một sáng kiến của Ủy ban nhân thành phố Đà Lạt. Bây giờ comment xin ra sẽ bây giờ di chuyển ra ngoài quảng trường Lâm Viên, hẹn quý vị các bạn với quà tặng bất ngờ. Rồi lên xe luôn nha, cầm luôn. Khét gì chứ? Không. Oh yeah.
Mắc cười quá, cơn ngựa. Lần đầu tiên trong đời, sau 50 mấy năm, từ bé tới lớn nhiều mới là cơn ngựa mà nó quýu gì đâu là quýu. Mỗi lần nó chồm lên cái sợ thấy bà nội luôn. Ủa mình trong đấy hả? Thôi chưa thấy ai ra chơi hết trơn vậy? Rồi nói đây đông lắm mà chưa thấy ai ra chơi hết bà con. Loa hoành tráng vậy. Ngược sáng rồi, được không? À có ánh đèn, có đèn. Còn sớm mà anh. Rồi chào Vân Phạm nhé. Ở dưới có người có ai mà chơi hôm nay mà chưa có thể tham dự được cho hôm nay thì quý vị các bạn ngày mai sáng mai 10 giờ tranh thủ chạy xuống thung lũng tình yêu nha. Rồi 17 giờ. Con ở đây hả? Rồi con là người chơi đầu tiên nha. Chí Tính đang đứng ở đâu? Chí Tính Chí Tính. Dạ chào cả nhà. Đây hả? Con là gì nãy tên gì con nói? Phạm Vũ Nhật Minh. Ok. Phạm Vũ Nhật Minh, con ở đây luôn, người ở đây luôn. Dạ, con còn đi học hay đi làm? Dạ con đi học. Con đi học hả? Con đi học ở đây luôn? Dạ. Ồ, con học trường gì? Dạ con học Đại học Đà Lạt. Con học Đại học Đà Lạt. Dạ. Đây là bạn Phạm Vũ Nhật Minh, mình cứ tưởng là bạn là một cái bạn nam, cuối cùng là một bạn nữ. Ủa con có coi chương trình quà tặng bất ngờ chưa? Dạ chưa. Con hay coi YouTube của chú thôi. Con muốn chơi thử không? Dạ. Chơi như thế nào hả chú? Dạ, cái game show này rất dễ bà con cô bác ơi, cho mình chỉ cần trả lời đúng 5 câu hỏi thôi. Dạ. Câu hỏi thứ nhất. Câu hỏi thứ nhất vượt qua câu hỏi thứ nhất thì con có 500.000. Dạ. Câu hỏi thứ hai 1 triệu. Câu hỏi thứ ba 2 triệu. Câu hỏi thứ tư 5 triệu và câu hỏi thứ 5 là 10 triệu. Dạ. Luật chơi rất là đơn giản, là con sẽ có 3 quyền trợ giúp. Một là con sẽ hỏi những người chung quanh này để cho con cái đáp án nếu con không biết câu đó. Cái quyền trợ giúp thứ hai đó là gọi điện về nhà hỏi người thân. Người thân nếu mà con nghĩ rằng người thân con có một người nào đó mà rất là thông thái thì con có thể nhờ họ giúp cho con một đáp án. Và cái quyền trợ giúp thứ ba đó là chú. Đó. Mà con muốn lấy được cái đáp án từ chú thì đáp án nó chính xác 100%. Chỉ có điều là con phải làm một cái thử thách nào đó do chú đặt ra. Và như vậy trả lời 5 câu hỏi mà có tới 3 quyền trợ giúp rồi. Vậy con chấp nhận. Nhanh chơi không? Dạ Chơi không? Trời ơi, Phạm Vũ Nhật Minh vô chơi đi. Bạn này mở hàng đầu tiên đi, con nó đứng sau lưng chú, vô chơi luôn đi. Dạ. Ha. Rồi, có ai chuẩn bị là người kế tiếp không? Dễ lắm nha. Rất nhiều người chơi ở các cái tỉnh thành khác đã vào lấy 10 triệu liên tục luôn á. Và con có thể dừng lại cuộc chơi bất kỳ lúc nào. Dạ. Chừng nào bắt đầu được? Chào đầu hả? Rồi, vậy con chờ chú chút xíu nha. Rồi, ok. Nhắc lại anh cái chào đầu. Đứng ở đâu? Ai đó? Trời ơi. Con người Đà Lạt hay ở đây ở Sài Gòn? Con ở Sài Gòn. Sài Gòn xuống đây hả? Chú có mời con vô chơi không? Con dám chơi không? Con dám. Hả? Dám chơi dám thắng à? Xuống. Ok, đẹp trai được. Rồi bây giờ thì để không mất thời gian chờ đợi quý vị và các bạn nữa thì bây giờ Coleman sẽ bắt đầu chương trình nhé. 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần trên HTV7. Chương trình Color Entertainment thực hiện những Coleman Food Mart đang hoàn hành trình. Rồi, ok. Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với chương trình quà tặng bất ngờ. Chương trình quà tặng bất ngờ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng công ty Color Entertainment thực hiện với sự đồng hành của nhãn hàng Coleman Food Mart. Chương trình quà tặng bất ngờ được phát sóng vào lúc 20 giờ 25 phút tối thứ 6 hàng tuần
trên HTV7. Kính thưa quý vị các bạn, Colorman đang có mặt ở ngay trung tâm của quảng trường Lâm Viên. Đây là cái quảng trường mà có thể nói đông đúc nhất ở tại thành phố Đà Lạt, và ở đây có rất nhiều cái biểu tượng mà khi chúng ta về đây chúng ta hay thường thấy là các bạn check in là luôn luôn có. Thứ nhất là cái biểu tượng hình màu vàng kia, nó giống như cái hình tổ chim, và phía sau lưng của Colorman đó là cái biểu tượng của cái hình bông artiso. Quý vị các bạn thân mến, bây giờ thì đồng hồ của Colorman đang chỉ là 5 giờ 25 phút. Trời chiều hoàng hôn bắt đầu dần buông xuống. Đối diện bên kia là Hồ Xuân Hương rất là thơ mộng. Và ở phần mở đầu của chương trình thì chắc chắn là quý vị các bạn cũng thấy rất là vui. Lần đầu tiên tôi trải nghiệm cưỡi ngựa một vòng Hồ Xuân Hương, vui gì đâu á, nhưng mà rung lắm luôn. Và bây giờ thì có lẽ chương trình sẽ được phép bắt đầu. Trước khi chương trình quà tặng bất ngờ bắt đầu thì Colorman xin được phổ biến cái luật chơi của chương trình. Kính thưa quý vị các bạn, là quà tặng bất ngờ thì là một cái game show nó vô cùng đơn giản lắm luôn. Các bạn chỉ cần trả lời 5 câu hỏi thôi. Câu hỏi thứ nhất, câu hỏi thứ hai, câu hỏi thứ ba, câu hỏi thứ tư, câu hỏi thứ năm. Và mỗi một câu hỏi thì quý vị các bạn, người chơi chúng ta chỉ có 60 giây để cho đáp án đúng. Và 5 câu hỏi mà có tới 3 quyền trợ giúp. Quyền trợ giúp thứ nhất là quý vị các bạn, người chơi có thể hỏi những người chung quanh xem ai có thể giúp cho mình cái đáp án chính xác. Quyền trợ giúp thứ hai đó là bạn có thể gọi điện về cho người thân bất kỳ, có thể là bạn bè, có thể là người yêu, có thể là cha mẹ, có thể là ông bà, bất kỳ ai để có thể giúp đỡ cho bạn. Và quyền trợ giúp thứ ba, cái quyền này nó rất là quan trọng và các bạn đừng quên nhé. Cái quyền trợ giúp thứ ba này chính là Colorman, và Colorman có sẵn đáp án chính xác 100%. Nhưng quý vị các bạn phải thực hiện một thử thách mà do Colorman đưa ra. Và cái thử thách này thì mình cũng nói trước luôn, mình cũng không biết, mà ban tổ chức các bạn biên tập sản xuất, các bạn tự đặt ra những cái thử thách vô cùng bá đạo. Và nếu quý vị các bạn, nếu bạn người chơi nào mà không vượt qua được cái thử thách này, xem như bạn cũng mất luôn cái quyền trợ giúp của Colorman, có nghĩa là bạn không có nhận được đáp án. Đó, khắc nghiệt lắm. Đó, nhưng mà bằng chứng cũng cho thấy rồi, qua các tập trước đây thì quý vị các bạn cũng thấy là rất nhiều bạn, kể từ lúc mà Colorman dẫn cái chương trình quà tặng bất ngờ này thì có rất nhiều bạn đã chiến thắng. Một tập như thế trung bình là có ít nhất 3 tới 4 bạn là chưa vượt qua cái vòng 5 triệu. Còn các vượt qua tới cái vòng đặc biệt là 10 triệu thì cũng không hề thiếu những người chiến thắng. Vậy thì các bạn, quý vị các bạn đã sẵn sàng chưa nào? Bà con sẵn sàng chưa nào? Rồi cho anh pháo tay nha. Bây giờ mình sẽ chọn một người chơi đầu tiên. Rồi hồi nãy trong lúc mà Colorman livestream thì mình cũng đã có một bạn đứng phía sau. Ủa, bạn đã trốn mất tiêu à? Đây là bạn Phạm Vũ Nhật Minh đúng không? Rồi xin mời con bước vô đây. Dạ. Quý khán giả thân mến, vì đây là cái chương trình phát sóng trên đài truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, cho nên mong quý vị đừng ghi hình, đừng livestream để đảm bảo cho cái bảo mật của chương trình. Cho vào được không anh? Dạ rồi. Đứng chỗ cũ thì đâu có giao lưu được với họ. Rồi, ok, đó đứng đây đông đông nè, con bên kia người ta có xem nhiều vui hơn. Rồi bây giờ thì chắc là con vui lòng giới thiệu tên tuổi đầy đủ con ha. Dạ. Muốn giới thiệu tuổi thì giới thiệu tuổi, không giới thiệu tuổi thì thôi. Giới thiệu tên này, con công tác ở đâu, hoặc là đi học, đi làm ở đâu, rồi sinh sống ở đâu, ngắn gọn thôi, để cho quý khán giả đang xem truyền hình cũng như là bà con cô bác đang đứng ở tại cái khu vực quảng trường Lâm Viên này được biết ha. Dạ. Rồi. Xin chào tất cả mọi người. Con là Phạm Vũ Nhật Minh, là người dân ở Đà Lạt và sống từ nhỏ là lớn lên ở đây luôn rồi ạ. Và năm nay là con được 20 tuổi. Có học, con đang đi học hay đi làm? Dạ, con học là trường gì? sinh viên năm 3 của trường Đại học Đà Lạt, chuyên ngành luật ạ. Ôi ôi, đại học mà chuyên ngành luật, tức chắc chắn là bạn này là mình nghĩ là một trong những ứng cử viên nặng ký của bữa hôm nay á. Vậy chắc là chú phải tìm cho con cái bộ câu hỏi nào khó thì có mới được. Rồi con có bạn bè gì tới đây không? Dạ có, con đi với bạn. Bạn trai bạn gái? Dạ, bạn trai. Rồi vậy lát nữa bạn trai con cũng có thể là một cái người để hỗ trợ cho con ha. Dạ. Rồi con đã nắm được luật chơi chưa? Dạ rồi ạ. Rồi con nhớ nha, con chỉ có 60 giây để trả lời một câu hỏi thôi. Chính vì vậy cho nên là khi mình thấy mình không chắc chắn là mình lập tức mình tìm quyền trợ giúp liền. Dạ. Và chú cũng tin chắc rằng quý bà con cô bác ở đây rất nhiều người có sẵn sàng để trợ giúp cho con. Rồi
5 câu. Câu thứ nhất vượt qua 500.000. Câu thứ hai vượt qua 1 triệu. Câu thứ ba vượt qua 2 triệu. Câu thứ tư vượt qua 5 triệu. Và câu thứ năm 10 triệu. Và vì lý do thời lượng của chương trình chỉ có 60 phút thôi, cho nên là một tập như thế này thì Colorman chỉ có thể chào đón khoảng từ 5 tới 6 người chơi thôi. Cho nên quý vị và bạn thông cảm nếu mà hôm nay mà ai mà chưa chơi được, ngày mai mình chạy lên thung lũng tình yêu mình chơi tiếp nha. Còn ai mà ngày mai chưa chơi kịp thì chiều mai mình chạy xuống chợ đêm mình chơi tiếp. Đó. Hôm nay Colorman sẽ thực hiện 3 tập tại thành phố Đà Lạt, mộng mơ này. Rồi bắt đầu nghe. Dạ. Con sẵn sàng rồi đúng không? Dạ. Rồi. Câu hỏi thứ nhất rất đơn giản bà con cô bác. Quảng trường Lâm Viên ở Đà Lạt có 2 công trình nổi tiếng mô phỏng từ 2 loại hoa nào? Dạ, thưa chú, đó là thứ nhất là hoa atiso và thứ hai là hoa dã quỳ. Rồi, chúc mừng bạn Nhật Minh đã vượt qua câu thứ nhất của chương trình với giải thưởng là 500.000. Chào bà con, cho tràng pháo tay nào. Dễ quá ha. Bà con mình cổ vũ cho bạn Nhật Minh nha. Cho tràng pháo tay mạnh mạnh lên cho vui nha. Trời hơi lạnh đó. Rồi, kính thưa quý vị và các bạn, quảng trường Lâm Viên thì có tổng diện tích lên tới hơn 70.000 m². Cái mặt trước thì hướng ra Hồ Xuân Hương. Và quảng trường này được xây dựng từ năm 2009 và phải thi công mất 6 năm thì công trình này mới hoàn thành và đi vào hoạt động vào năm 2016. Rồi, cảm ơn con. Giờ chúng ta bước sang câu thứ hai. Con có uống cái nước mát mát không? Dạ. Con có hay uống nước cốt mát mát không? Dạ. Lâu lâu thì có. Hả? Dạ lâu lâu thôi ạ. Lâu lâu hả? Ok, rồi. Vậy là chắc chắn con biết đúng không? Rồi, đặc sản nước cốt mát mát ở Đà Lạt, Lâm Đồng làm từ loại trái cây gì? Dạ. Dạ. Thưa chú là cây chanh dây. Cây chanh dây hả? Cây mát mát. À, chính xác. Chúc mừng con. Câu thứ hai con đã vượt qua 1 triệu đồng. Con nhớ nha, con có 60 giây để trả lời nha. Dạ. Dạ, đặc sản nước cốt mát mát ở Đà Lạt còn gọi là nước cốt chanh dây, dây nước cốt chanh leo, được chế biến từ chanh dây tươi. Bạn có thể dùng nước cốt này để pha với nước theo tỷ lệ 1:2 hay 1:3. Thêm đá lạnh luôn là uống khỏi chê luôn. Giải khát vô cùng hấp dẫn, rất đã đúng không? Dạ. Rồi con có thể cho chú thêm thông tin là con có biết là ở đây cái quán nào nước cốt mát mát nổi tiếng nhất ở đây không? Dạ. Không, cái này không nằm trong cái bộ câu hỏi này. Ở nhà con có người quen trồng cây mát mát thì đem về nhà làm thôi chứ không có ra quán hả? Dạ đúng rồi. Dạ. Ồ, cái này chắc mình đưa vô một câu cũng hay cái nha. Cái câu số 5 là câu đó luôn đó con. Con chuẩn bị đi. Rồi, như vậy là bạn Nhật Minh của chúng ta đã vượt qua 2 câu đầu tiên mà không cần quyền trợ giúp nào. Và chú cũng xin thông báo cho con là nếu như con vượt qua tới con đi tới vòng thứ 5 mà con không sử dụng quyền trợ giúp nào thì ở vòng thứ 5 con được quyền sử dụng quyền trợ giúp. Còn nếu như con đã sử dụng quyền trợ giúp ở các câu trước thì xem như vòng thứ 5 là mình không được sử dụng quyền trợ giúp nữa. Dạ. Được không? Dạ. Rồi, bây giờ là câu hỏi thứ 3. Hôm nay ban tổ chức soạn cái bộ câu hỏi này có vẻ dễ quá rồi trời. Chắc do con may mắn. Rồi, thường vậy đó, cái người đầu tiên bao giờ là mình cũng dụ á. Đà Lạt được công nhận là thành phố Festival Hoa Việt Nam. Đúng hay sai? Dạ thưa chú là đúng ạ. Vì mỗi 2 năm thì Đà Lạt sẽ tổ chức Festival Hoa một lần. Và con nhớ không lầm thì công nhận vào năm 2004 hay 2003 gì đó. 2 năm tổ chức Festival Hoa một lần. Dạ đúng rồi. Vậy năm nay có Festival Hoa không con? Dạ cuối năm nay thì sẽ có tổ chức vì cuối năm 2019 là đã tổ chức rồi. Rồi, xin chúc mừng con đã vượt qua câu thứ 3 một cách quá đơn giản. Mọi người cho tràng pháo tay đi nha. 2 triệu. Rồi, con sẵn sàng đi tiếp câu thứ 4 không? Dạ có. Con sẵn sàng. Sẵn sàng đi câu thứ 4 đúng không? Và nếu con vượt qua câu thứ 4 này là con sẽ có giải thưởng 5 triệu đồng. Đó, quà tặng bất ngờ đơn giản vậy đó. Dạ, có ai muốn tiếp tục là người chơi kế tiếp không ạ? Đó, trời, giơ tay liền. Hồi nãy là không ai dám giơ tay hết, bây giờ các bà con giơ tay quá trời luôn. Rồi, câu thứ 4. Rồi, cái câu này cũng liên quan tới thành phố Festival đó. Nãy con nói là 2 năm tổ chức định kỳ 2 năm một lần là quá chính xác rồi. Nhưng mà bây giờ câu thứ 4 là câu này không dễ đâu nghe. Đà Lạt được công nhận là thành phố Festival Hoa Việt Nam vào năm nào? Dạ, quý vị các bạn vui lòng là đừng nhắc đáp án, nhắc đáp án thì xem như là bạn ấy là coi như là mất lượt luôn đó. Chú cho con dừng vị
trợ giúp được. Rồi, Con sẽ gọi điện thoại cho người thân. con gọi điện thoại cho người thân đúng không? Rồi. Ủa sao con không nhờ bạn con? Dạ, Không tự tin hả? Dạ đúng rồi. Trời ơi bạn trai. Con Rồi. sẽ gọi điện thoại. Rồi con gọi điện thoại cho ai? Con sẽ gọi điện thoại cho bố của con. À bố con phải không? Rồi. Con có chắc là bố con trả lời được câu này không? Dạ có. Và con nếu như mà bố con trả lời sai là con mất hết tất cả nha. Con... Dạ. Đó, rồi chắc phải không? Rồi. Bố con công tác ở đâu? Dạ bố con. Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt. Dạ không. Bố con làm nông thôi ạ. Bố già trời ơi, lén lén coi thấy lưu bố già. Con mở loa đây, con mở loa lớn rồi chú. Ba ơi, con đang tham gia một cái chương trình quà tặng bất ngờ Của chú Coleman. Của chú Coleman ở đài truyền hình. Ba có biết là Festival Hoa Đà Lạt được công nhận từ năm bao nhiêu mà ba? Dạ. Con không nhớ. Dạ, câu hỏi là dạ thưa anh là câu hỏi là Đà Lạt được công nhận là thành phố Festival Hoa Việt Nam vào năm nào ạ? 60 giây. Đó là lần thứ 3 thì con trừ ra 2 năm. Bữa nay nó là lần thứ mười mấy rồi, Lần thứ 10. Con tìm ra là năm nay là lần thứ mười mấy thì con 13. Năm 13. Năm 2004. Đó, tới 13 cái ra lần tổ chức festival Hoa. Còn 5 giây. Thì được công nhận festival Hoa. Dạ rồi. Con nghĩ là năm 2005 hay 04 đi chú. 2004 hả? Dạ quý vị các bạn thấy đúng không ạ? 05 hay sao chú? Dạ ở đây có ai biết là Đà Lạt được công nhận là thành phố Festival Hoa Việt Nam vào năm nào không ạ? Nhật Minh ơi, đây là đáp án chính xác của chương trình. À chị kia nói phải không? Dạ. Năm mấy, năm nào, năm thứ mấy, năm 2005 hả? Ồ. Dạ kính thưa quý vị và các bạn là đáp án chính xác là năm 2009. Vào ngày 22 tháng 12 năm 2009, Phó Thủ tướng Thường trực Nguyễn Sinh Hùng đã ký văn bản công nhận danh hiệu thành phố Đà Lạt là thành phố Festival Hoa nhân dịp kỷ niệm 1000 năm Thăng Long Hà Nội. Chú phải nói rất tiếc mặc dù là hồi nãy là con có tới 3 quyền trợ giúp lẫn con hơi vội đó. Dạ, tại con hơi vội. Thay vì con chắc con có muốn quyền trợ giúp chắc ăn là con hỏi chú là con thắng rồi là con là xác suất thành công rồi. Dạ. Đúng không? Dạ. Tại vì con nhớ là từ lúc nhỏ là con đã được đi coi rồi nhưng không nhớ là nó được công nhận vào năm nay. Thôi thì xin chào tạm biệt người chơi đầu tiên nha con. Nhưng mà dù sao nữa cũng cảm ơn con đã đến với chương trình quà tặng bất ngờ ngày hôm nay tại quảng trường Lâm Viên thành phố Đà Lạt. Cảm ơn con và đây là một phần quà của chương trình. Rồi nãy chú hỏi kỹ rồi thấy chưa? Đây rồi một cái chai nước tương với một cái chai tương ớt của chú. Dạ, con cảm Rồi ơn chú. cảm ơn Nhật Minh rất nhiều ha. Rồi con đứng đây con coi tiếp nha. Coi hôm nay chứng kiến coi có ai mà may mắn hơn con không nha. Dạ. Mà cái này cũng không phải may mắn nữa, nó đơn giản lắm. Mà đơn giản nhiều khi nó vậy đó. Dạ, Rồi cảm ơn con. Rồi. Dạ bây giờ thì mời quý vị các bạn. Rồi chúng ta cho một tràng pháo tay để tạm biệt bạn Nhật Minh, người chơi đầu tiên của chúng ta. Rồi bây giờ có ai? À đây đi. Bạn trai đẹp này từ thành phố Hồ Chí Minh phải không? Rồi bạn tên gì? Dạ con tên là Kim Ngọc Phát. À con tên Kim Ngọc Phát hả? Vâng, con rất là quý mến chú. Con thấy con chú... ở trên thành phố Hồ Chí Minh. Không, con từng ở Sài Gòn thôi. À nhưng con người ở đây. Không, con ở Vĩnh Long. Con rất là thích làm diễn viên. Ủa, con hy vọng một ngày nào đó con cũng sẽ được làm diễn viên. Con tên đầy đủ là gì chú anh? Con tên là Kim Ngọc Phát. Kim Ngọc Phát, con là người Vĩnh Long. Dạ. Rồi con lên thành phố Hồ Chí Minh. Rồi con lên Đà Lạt. Lên Đà Lạt. Giờ ở Đà Lạt này con làm gì? Con ở Đà Lạt này con không làm gì. À. Ủa lên đi chơi hả? Dạ. Con nghĩ là con định là lên đây con nói là hết dịch rồi, qua Tết rồi thì con lên Đà Lạt con chơi một thời gian, khi nào mà con chán rồi thì con sẽ về Sài Gòn lại. Nhưng mà chắc vài tuần nữa con về. Con lên Đà Lạt bao nhiêu lâu rồi? Con lên được 2 tuần rồi.
Ở trên đây chơi 2 tuần luôn. Con đi với ai? Con đi một mình. Đi một mình? Dạ. Ồ, trời ơi. Con đang rất là hồi hộp ấy, nhưng mà con sẽ rất là tự tin. Dạ. Rồi, vậy con thích cái cảm giác này. Giờ thích cảm giác này đúng không? Rồi, vậy mời con. Rồi, mời bạn Kim Ngọc Phát. Đây là một người chơi quê ở Vĩnh Long mà sinh sống thì coi như là lãng du. Rồi. Rồi, có ai có bà con nào chuẩn bị muốn tham gia là người chơi kế tiếp không ạ? Rồi, đó phía sau. Và luật chơi của chương trình rất là đơn giản, 5 câu hỏi quý vị các bạn thân mến. 5 câu rất là đơn giản luôn. Câu thứ nhất rất đơn giản vượt qua. Cái cảm giác này. Thích cảm giác này hả? Là cảm giác gì? Cảm giác được mọi người quan tâm này, mọi người chú ý. Dạ. Rồi quý bà con cô bác nào ở Đà Lạt nhanh chóng chạy ra quảng trường Lâm Viên để chơi game nha. Mới có một thí sinh đầu tiên thôi mà ngày hôm nay là mình hy vọng rằng sẽ có ít nhất là 4 người chiến thắng, nghĩ vậy. Hồi nãy các bạn kia hơi vội chút xíu, bạn Nhật Minh hơi vội chút xíu. Xí à. Rồi đây có một cô gái cũng đang giơ tay nè, đó. Có một cô gái Đà Lạt mặc áo vàng. Đa quay lại liếc. Rồi, Kim Ngọc Phát, bây giờ thì con chắc chú nhờ con giới thiệu lại trước ống kính là con tên gì ha, con đến con quê con ở đâu, rồi con đang công tác ở đâu hay như thế nào, và lý do tại sao con có mặt tại Đà Lạt. Xin chào tất cả mọi người, mình là xưng là mình hay là con muốn xưng gì cũng được. Xin chào tất cả mọi người, mình là Kim Ngọc Phát và mình ở Vĩnh Long. Hôm nay thì mình ở Đà Lạt. Say hi everybody. Tất cả mọi người đã xem cái chương trình này. Rồi. Thôi thì hồi nãy cũng có cái phần đầu tiên lúc mà làm quen với Kim Ngọc Phát từ ở bên ngoài hàng rào rồi. Còn bây giờ thì chắc có lẽ là thôi con sẵn sàng chưa? Bây giờ mình sẽ bắt đầu bước vào cái trò chơi ngày hôm nay ha. Con đã nắm được cái luật chơi của chương trình chưa? Dạ, con chưa. Rồi, chúng ta sẽ có 5 câu hỏi nha. Câu 1 con vượt qua con được 500.000. Câu thứ hai giải thưởng vượt qua là 1 triệu. Câu thứ ba là 2 triệu. Câu thứ tư là 5 triệu. Và câu cuối cùng là 10 triệu. Và con có 3 quyền trợ giúp. Quyền thứ nhất là con có thể hỏi bất kỳ một người nào ở đây để trợ giúp cho con cái đáp án chính xác. Quyền thứ hai là con có thể gọi điện về cho người thân, giống như cái bạn Nhật Minh hồi nãy. Nhưng mà mình phải đảm bảo rằng cái bạn, nói chung là người thân của mình là phải rất am hiểu. Còn một cái quyền mà chú nghĩ là con nên sử dụng đầu tiên, đó là cái quyền trợ giúp từ Colorman, đáp án chính xác 100% đáp án chính xác. Nhưng ngược lại, con phải thực hiện một thử thách của chương trình, mà thử thách đó chú cũng không biết nó bá đạo đến mức nào. Vâng. Con rất là thích thử thách. Rồi. Và thưa quý vị các bạn, thì thông thường là các bộ câu hỏi của chương trình quà tặng bất ngờ đến địa phương nào là liên quan đến địa phương đó, cho nên là rất là dễ. Tại vì mình muốn mang đến những cái món quà bất ngờ với bà con ở địa phương. Chính vì vậy cho nên bà con mạnh dạn tham gia nha, dễ lắm luôn. Đó, thí dụ mình về Vĩnh Long thì mình đặt câu hỏi Vĩnh Long, mình về ở Tiền Giang thì đặt câu hỏi Tiền Giang, về Mỹ Tho đặt Mỹ Tho, về Cần Thơ đặt câu hỏi về Cần Thơ. Và ở đây tại Đà Lạt thì mình sẽ đặt những câu hỏi liên quan tới Đà Lạt, rất là gần, rất là đơn giản. Còn chính vì vậy nếu mà con đủ tình yêu với Đà Lạt, mà con hiểu Đà Lạt trong 2 cái tuần lễ mà vừa rồi con ở đây, chắc chắn chú sẽ nghĩ con sẽ chiến thắng. Rồi bắt đầu ha. Trời ơi, câu thứ nhất sao bữa nay ban tổ chức soạn cái câu hỏi dễ dữ vậy trời. Câu thứ nhất, thưa bà con cô bác, câu thứ nhất có nội dung như sau: hồ nước nằm ngay trung tâm thành phố Đà Lạt có tên là gì? Trời ơi. Hồ Xuân Hương, đó là đáp án của con. Quá đơn giản, thôi chúc mừng con vượt qua câu này. Coi như câu này là câu khởi động. Rồi kiếm tiền 500.000 dễ dữ vậy. Thôi con dừng lại đây luôn đi. Không, con thích thử thách. Dừng tại đây rồi xuống đi chợ đêm ăn bánh tráng nướng là hết sảy luôn còn gì nữa. Rồi mời con bước sang câu thứ hai, đúng không? Vâng. Rồi. Câu thứ hai cũng liên quan tới hồ Xuân Hương. Chú không có hỏi con hồ Xuân Hương có bao nhiêu lít nước đâu nha. Chú hỏi con câu này lần đi luôn á. Hồ Xuân Hương ở thành phố Đà Lạt là hồ nước tự nhiên hay là hồ nước nhân tạo? Dạ, con xin trả lời là tự nhiên.
Con có 60 giây để suy nghĩ. 60 giây bắt đầu. Tự nhiên. Con chốt luôn. Chốt luôn hả? Không cần quyền trợ giúp luôn. Vâng. Chắc chưa? Con nghĩ là nó tự nhiên. Còn bao nhiêu giây? Không ai mà đi làm một còn cái 40 giây. nhân tạo đây. Con nghĩ là không ai ở tự nhiên rảnh đi làm cái hồ. Đúng rồi, con. Nhưng mà Hồ tự nhiên hả? con nghĩ là tự nhiên, tại vì nếu mà câu hỏi này là tự nhiên và nhân tạo nó 50. Con còn 3 quyền trợ giúp. Nếu mà con không chắc chắn, đúng không? Còn 20 giây thì tại sao con không sử dụng một quyền trợ giúp? Còn 10 giây. Nói là tự nhiên. Còn tự nhiên hả? Còn mấy giây? Còn 4 giây. 3. Hết thời gian. Rất tiếc. Không ai rảnh để mà làm cái hồ này. Vậy mà cũng có người rảnh thiệt. Đây là hồ nước nhân tạo chứ không phải hồ nước tự nhiên. Hồ Xuân Hương là hồ nhân tạo này, có chu vi chừng 5 km, rộng 25 ha, có hình trăng lưỡi liềm kéo dài hơn 2 km, đi qua nhiều địa danh du lịch của thành phố Đà Lạt. Rất tiếc. Chú hỏi tới hỏi lui rồi, chú cố tình là chú kêu con quyền trợ giúp rồi. Con chơi lại. Không nhưng mà con chơi lại. Có cho chơi lại không ba tôi chứ? Một câu hỏi khác. Một câu hỏi khác cho nó lúc nào cũng có ngoại lệ mà. Thôi thì cái này là Kim Ngọc Phát ơi, nói chung là cái cuộc chơi nào nó cũng phải vậy hết, nó không phải có luật chơi đúng không? Vâng. Chú rất tiếc đó, đây tiếp tục là một cái bài học kinh nghiệm cho tất cả quý vị các bạn nha. Mình có 3 quyền trợ giúp cứ xài hết đi, đừng có để dành chi. Nhưng mà thiệt bản thân mình nếu mà mình không có những cái câu hỏi đơn giản như vậy đó. Hồ Xuân Hương cái hồ lớn như vậy mà ai mà đi làm cái hồ nhân tạo như vậy mà nghĩ tự nhiên nó cũng hình thành được như vậy. Tự nhiên cũng có thể hình thành được. Rất nhiều cái hồ tự nhiên nhưng mà riêng cái hồ này không phải hồ tự nhiên. Thôi thì chú cũng xin tạm biệt con nha. Rồi chú con ở lại đây chơi vui vẻ nha. Con rất là quý mến. Rồi cảm ơn con. Rồi ôm con gái. Rồi đây là phần quà của chương trình gửi cho Kim Ngọc Phát. Thank you chú. Rồi cảm ơn con ha. Rồi. Dễ không bà con? Dạ rồi có ai đây? Có người ai mà người ở Đà Lạt mà ở lâu năm nè. Rồi cho thêm một cánh tay đi, một bạn đi. Đầu bếp hả? Rồi vô đây con, xin mời con. Chào con. Ôi ơi, con làm đầu bếp đúng không? Phải không? Mặc bộ đồ này đồ đầu bếp chứ gì nữa? Cái này dắt nhà hàng Hàn Quốc quá, chú nghi vậy. Ồ. Rồi và kính thưa quý vị và các bạn, tạm biệt người chơi thứ hai, đó là bạn Kim Ngọc Phát, một cái chàng trai trẻ rất là đẹp trai đến quê từ Vĩnh Long và lang thang ở Đà Lạt này đã 2 tuần rồi mà cuối cùng là trả lời một cái câu rất là coi như là mình rất tiếc luôn. Hồ Xuân Hương là hồ nước nhân tạo chứ không phải hồ tự nhiên. Và thật sự cũng xin thưa quý bà con cô bác luôn là Coleman cũng không biết luôn. Cho tới khi mình làm chương trình này mình mới biết đây là hồ nước nhân tạo chứ mình cũng nghĩ đây là hồ tự nhiên. Bởi vậy có những cái kiến thức mà nó đơn giản vô cùng nhưng mà nhiều khi chúng ta không biết. Chào con, bây giờ con vui lòng giới thiệu tên của con nè, tên tuổi rồi con công tác, nghề nghiệp con ở đâu? Chú thấy con mặc bộ đồ rất là đẹp. Nè con đứng đây gần cái chút. Rồi ok. Con là tên là gì? Nguyễn Thị Bảo Thoa. Nhân viên của Bixi. Chứ không phải con là đầu bếp hả? Chuyên viên tiếp thị mà mặc đồ giống đầu bếp quá ta. Rồi. Con Đà Lạt luôn, con là người ở đây luôn. Gia đình con ở đây từ bé là con sinh và lớn lên ở đây hay là con từ nơi khác đến? Dưới huyện. Rồi con lên Đà Lạt làm. Con lên Đà Lạt làm được bao nhiêu lâu rồi, bao nhiêu năm rồi? Làm được 2 năm rồi. Vậy là chắc con cũng phải am hiểu Đà Lạt lắm đúng không? Con có tự tin là con sẽ đi sâu không? Dạ, không chắc hả? Rồi bây giờ chú phổ biến lại cho con nội dung nha. Có 5 câu hỏi và con có 3 quyền trợ giúp. Quyền trợ giúp thứ nhất đó là con có thể nhờ một anh chị em cô chú bác gì đứng đây trợ giúp cho con.
đáp án nếu con không tự tin. Câu thứ hai, cái quyền trợ giúp thứ hai đó là con có thể gọi điện về cho người thân ở nhà con. Và quyền trợ giúp thứ ba là đây là chú. Đó, trong túi chú là có đáp án chính xác luôn. Nhưng mà nếu mà con nhờ chú thì con phải thực hiện một cái thử thách của chương trình. Mà thử thách này chú nói trước là bá đạo, nhưng mà vẫn có thể vượt qua được. Nếu con không vượt qua được thử thách xem như là con mất đáp án đó luôn. Cái gì? Sao chú thấy con hơi run phải không? Rồi bây giờ là chúng ta mời quý vị các bạn chúng ta cùng đến với người chơi thứ ba. Đó là bạn Bảo Thoa, nhân viên của Bixi. Rồi câu thứ nhất dành cho con. Trời ơi, cái bộ câu hỏi nó đơn giản thiệt sự luôn chú nói. Câu thứ nhất, nhà thờ chính tòa Đà Lạt còn có tên gọi là gì? Con có 60 giây, suy nghĩ cho kỹ nha. Rồi con chắc chắn chưa? Chắc chắn thì con nói đáp án chính xác của con là con nói lại nguyên câu giùm chú nha. Nhà thờ chính tòa Đà Lạt còn có tên gọi. Rồi chính xác, chúc mừng con vượt qua câu thứ nhất. 500.000, một tràng tay đi bà con của bác ơi. Trời sao bà con yếu vậy? Vỗ tay mạnh mạnh cho em, cho Bảo Thoa mà. Khích lệ tinh thần cho bạn đi tiếp câu thứ hai nè. Đi tiếp ha. Con vẫn còn nguyên 3 quyền trợ giúp, nhớ nha. Rồi. Câu thứ hai, ga cuối của chuyến tàu lửa duy nhất xuất phát từ ga Đà Lạt là ở đâu? Ga cuối của chuyến tàu lửa duy nhất xuất phát từ ga Đà Lạt là ở đâu? Còn bao nhiêu giây? Còn 40 giây. Đừng quên sử dụng 3 quyền trợ giúp nha con ơi. Dạ bà con của bác đừng có nhắc giùm nha. Đừng nhắc đáp án. Chưa đúng đâu, chưa chắc đúng đâu đó. Rồi câu thứ tư. Ấp Ánh Sáng. Con biết ấp Ánh Sáng không? Nơi nổi tiếng với các món ăn miền Trung ở Đà Lạt nằm gần các địa danh nào sau đây? Thứ nhất, trường Đại học Đà Lạt. Thứ hai, Thác Cam Ly. Thứ ba, Lang Biang. Và thứ tư là Hồ Xuân Hương. Con chọn đáp án cuối cùng là Hồ Xuân Hương. Rồi chúc mừng con đã vượt qua vòng thứ tư, 5 triệu đồng. Trời sao bộ câu hỏi này dễ dữ trời. Sao? Như vậy là bạn Bảo Thoa của chúng ta là người chơi thứ ba đã vượt qua được vòng thứ tư. Quý bà con cô bác mình thấy nội dung dễ chơi ha. Dễ thắng lắm luôn á. Rồi ai chuẩn bị là người kế tiếp? Một bạn nam. Rồi những cánh tay giơ lên dạ. Có một anh lớn rồi dạ, đó ok ha. Rồi. Vậy giờ con đi tiếp hay dừng lại nè? Con đã có 5 triệu đồng rồi. Trời ơi. Trời ơi, tôi chưa thấy ai mà hiền vậy luôn á. Câu thứ 5 là con được quyền trợ giúp nữa mà con không chơi. Tới giờ vô làm mà con trốn làm ra đây hả? Rồi chết rồi. Dạ nãy giờ có ban lãnh đạo ở Bixi đang xem chương trình thôi thì du di cho bà bé Bảo Thoa đi vô làm lại nha. Thôi chú thì cũng rất là nhất trí để con vô làm. Công việc là trên hết. Với lại lý do thứ hai nữa là nếu mà con chơi nữa là con thắng 10 triệu rồi, cho nên là thôi chú để dành 5 triệu còn lại cho người khác ha. Rồi cảm ơn con nha. Rồi cho vô làm lẹ đi chứ không chơi cái nữa là thắng nữa đó. Rồi và như vậy thì quý vị các bạn thân mến, người chơi thứ ba chúng ta đã vượt qua 4 câu rất là đơn giản và Bảo Thoa đã nhận được giải thưởng là 5 triệu đồng. Mời con. Chưa bao giờ dễ như vậy luôn. Rồi bà con mình cho một tràng pháo tay nhé. Rồi chúc mừng Bảo Thoa. Rồi vô làm nha con. Vô trong đó nếu mà sếp con phạt 500.000 thì con lấy này con thối lại. Rồi mời con đi ra kia con nhận tiền mặt của chương trình. Đó, tiền tươi tốc thật bà con cô bác ơi. Dạ kính thưa quý vị khán giả đang xem livestream, có lẽ là Colorman xin được khép lại cái livestream này tại đây. Và cũng xin thông báo quý vị các bạn là mình còn ở đây tới hết ngày mai. Là ngày mai sẽ có quà tặng bất ngờ sẽ đến với 2 nơi. Vào lúc 10 giờ là tại Thung Lũng Tình Yêu. Rồi 17 giờ ngày mai là tại chợ đêm Đà Lạt. Đó, cho nên ngày hôm nay quý bà con cô bác nào chưa tham gia được thì quý bà con cô bác cứ yên tâm, ngày mai vẫn còn 2 suất nữa ở tại
Thung lũng tình yêu vào lúc 10 giờ sáng và 17 giờ chiều ở tại chợ đêm Đà Lạt quý vị các bạn nha. Đó, hôm nay nãy mở hàng thấy 2 người chơi xuyên coi như ra đi coi như phải chia tay chương trình sớm quá, con Lâm Anh buồn lắm tại câu hỏi dễ quá mà. Rồi bây giờ thì người chơi thứ tư, xin mời anh trai đứng đằng xa. Rồi một bạn nam, bạn nữ, rồi nam, nữ. Rồi sau anh trai này sẽ là một bạn nữ nha. Yeah.